Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cùng với các bạn qua chiếc máy gặt đập liên hợp Hiệu Kubota DC95GM các bạn. Kubota DC70 các bạn. Thì đối với những con máy gặt đập liên hợp, nó giúp cho bà con nông dân trong cái công việc là thu hoạch lúa rất là tiện lợi. Nó giảm được cái chi phí nhân công rất là nhiều và nó rút ngắn được cái thời gian thu hoạch rất là đáng kể các bạn. Đây là đồng lúa mới vừa mở đồng. Các bạn thấy lúa bạc ngàn một màu vàng ở trên đồng các bạn.